dáng vui hiền ngọt ngào. Lời mẹ êm mãi như đông lúa chiều dì ra, tiếng ru bên thềm chẳng xa soi bóng mẹ yêu. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn, như làn gió đùa mặt hồ. Lời ru mát mát êm như sao dịu dần dần, nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thương con tao từng bao đêm chiều muộn, con đã yên giấc con đi khi nắng khuất sau đồi, khi
rưng rưng dòng nước mắt. Mẹ ơi nhớ đến tháng năm xưa nơi quê nghèo trên sông dài, tạo tần mẹ nuôi nắng con. Giờ đây con đã lớn khôn dần trong tháng ngày xa cách mẹ, nặng tình yêu mến quê mình. Bao ngày vui tiếng hát phương trời cánh xa mà lòng nhớ đến mẹ hiện thân gầy yêu. Xin trời ngừng sóng gió con về bên mẹ già, dù nắng sớm mưa chiều mẹ ơi. Giờ này mẹ nhớ con thương, bao tiếng hát thương lòng theo nước mắt mẹ hiền tràn chứa thành tình yêu cho con sông. Mẹ ơi con mong có ngày tiếng con đi khi nắng khuất sau đồi, khi gió cuốn bên trời con nhớ lời mẹ khuyên con ra đi. Mẹ nhìn con rưng rưng dòng nước mắt. Mẹ ơi nhớ đến tháng năm xưa nơi quê nghèo trên sông, tạo tần mẹ nuôi nắng con. Giờ đây con đã lớn khôn dần trong. Ngồi đi chú, ngồi đi chú, ngồi xuống đó chờ dì hai cái. Dạ. Rồi. Mẹ nấu ngoài nhà bánh đổ, nhéo má, 13 tháng năm. Mẹ có ngồi bắt anh ba, ốm ốm từ lâu xuống chơi bà con xuống miền. Kìa quay đó là tháng hai với hai chồng Ngọc Lan với bọn mấy đứa cháu. Giờ dò dò sức khỏe. Bà không có đạt. Biết là cháu rồi giờ đó là tháng hai với cháu. Rồi sức khỏe. Rồi. Có nói gì không? Rồi. Bà con tới cũng đông rồi, mất 14 giờ nữa. Chị Năm ngồi luôn đi chị Năm. Để quà thì để Thảo. Đây chú Tư. Ngày nay là ngày đám giỗ 13 tháng 5. Cháu ở quê với bạn bè sống đi lại chơi, chung vui. Đây vô vô vô. 1 2 3 vô. Rồi. Ai có lời thăm gì không? Đây nè, đây nè, đây nè. Lan quay lấy cái mặt vô. Đó là thăm cái cẩn cái mũi. Đấy, sức khỏe tràn đầy hết á. Thank you. Rồi vậy hả? Đậu xong ha. Nè, nói lên. Ngủ. Kêu. Đó. Đó. Một cây luôn á. Đưa tay lên, đưa lên, đưa lên. Giờ sức khỏe hết đi. Đó là thăm ông sáu. Dỗ. Con gái là thăm ông sáu, chúc sáu sức khỏe. Rồi. Rồi năng ly chúc mừng Dũng Sáu luôn. Rồi chúc Sáu luôn. Rồi. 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 Rồi
cái này đi rồi tôi đi con mẹ đi con năm con ha. Con giá thì cửa hai người chơi sao vậy nữa rồi. Đây là công trình quay ở đây các chủ hai cô năm. Rồi vô cái gì hay anh? Dạ chúc chị em một năm mới tràn đầy hạnh phúc, làm ăn phát tài. Con chúc cô hai mở hai dồi dào sức khỏe, trẻ mãi ông già. Ừ, cảm ơn chị thanh kiều khoái cái câu này dữ lắm, mãi lâu trẻ mãi ông già đó ha. Rồi rồi thôi gót bia vô đi, đặng dì hai má nói cái chúc mừng luôn. Rồi vui vẻ nha, lâu lâu một năm vậy lần đó. Rồi có tổ chức không, có nhậu không? Trời ơi, thứ sáu thứ bảy giờ tiền xỉ giờ nè. Ô giờ thì giờ đây giờ bổ rồi sáu đúng quên sáu đúng. Rồi tôi chút ly bia đi con bia. Rồi ok vui nha, vui vẻ nha. Okay. Vô nó không chưa? Đây vô. Quá ngày xưa Út Nghiêm nói à, ngày xưa nghiêm lá ngọc cành vàng mà xưa cao đó lắm,
nhậu như là nhậu. Rồi bữa nay đánh giỗ thôi. Bữa nay là kiếm ra kiếm xã với mình nhà láng giềng nè. Rồi đây hai đứa gái là kiếm sáu. Ở đây là em gái của kiếm là. Đây hai đứa gái nữa nè. Ra đây kiếm tiếp gia đình. Chào mọi người. Cảm ơn thôi năng lên đi đây cân cảm ơn nhiều chúc các cháu nha, nhất là cái nhất là đầu dòng sức khỏe, các cháu bình an trong cuộc sống nha. Ok đây là con gái của chúng ta nè. Tài tử Hồng Kông thì Hồng Kông ông xã ơi, mấy người bạn mới quen. Chào anh hai. Hello. Anh hai khỏe không hai? Rồi. Trời ơi chị hai quá đẹp anh hai ơi. Cầm đi gọi. Có gì ông cho tao về nước. Không không. Nói vậy không có cho. Ông nói trời ơi về bỏ đây thêm gì anh đẹp. Không có gì nữa. Rồi. Xuân sang mẹ tôi già thêm một tuổi. Mỗi mùa xuân sang ngày tôi xa mẹ càng gần. Rồi mùa xuân ấy tóc trắng mẹ bay như gió như mây bay qua đời con, như gió như mây bay qua thời gian. Cool.
những phải từng mẹ đang còn trẻ. Mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân mới con mừng tuổi.
chưa lên ngồi để chơi con. Kêu mẹ đưa cái ống dần dần vô nói nha. Sạch gì đó, đi gan nó lên gõ, cái gà khó đen lên chết luôn.